tôi sẽ đi tiến hành xử lý cái tín hiệu từ analog ngõ vào thành cái giá trị nhiệt độ là từ 0 đến 100 độ C. Bạn thấy chưa? Đó, cứ là một hàng như vậy thì sẽ quay lại. Đó. Chào các bạn, tôi là Huy Thịnh. Chào mừng các bạn đã trở lại với chuỗi video tự học lập trình Arduino. Trong bài tập số 18 vừa qua, tôi đã hướng dẫn cho các bạn cách khai báo đọc cái chân tín hiệu analog ngõ vào từ Arduino. Và chúng ta đọc tín hiệu Arduino ngõ vào và hiển thị ở trên màn hình serial port. Tuy nhiên, tín hiệu mà chúng ta đọc được đó là cái độ phân giải của Arduino là từ 0 đến 1023. Và giả sử khi chúng ta đưa sản phẩm này cho một cái người nào đó sử dụng, ví dụ như người ta đo nhiệt độ của một thiết bị nào đó đo nhiệt độ hoặc là đo độ ẩm, thì người ta không thể nào hình dung được số 1023 hay là 98 của analog là cái gì cả, và người ta chỉ hiểu được ví dụ như thiết bị đó hiện nay là nhiệt độ là 50 độ, 70 độ, 90 độ vân vân. Thì bài tập trước chúng ta chưa xử lý cái vấn đề đó. Do thời lượng của video thì tôi sẽ chia nhỏ video ra để chúng ta có cái thời lượng học cho nó phù hợp, để chúng ta bớt chán ha. Thì trong bài này tôi sẽ đi tiến hành xử lý cái tín hiệu từ analog ngõ vào thành cái giá trị nhiệt độ là từ 0 đến 100 độ C, và sẽ hiển thị cái giá trị 0 đến 100 độ C đó lên màn hình của máy tính nha. Thì bây giờ để mà chúng ta có thể đọc được thì các bạn có hai cách để xử lý tín hiệu analog như sau. Giả sử tôi trình bày lại ha. Giả sử như bây giờ giá trị analog đọc được là một con số nào đó trong cái khoảng từ 0 đến 1023, thì chúng ta phải phiên ra cái giá trị nhiệt độ tương ứng với cái giải từ 0 đến 100 độ C. Thì 0 đến 100 độ C này tùy theo các bạn nha. Ví dụ như cảm biến các bạn đọc được cái giải là từ 0 đến 50, hoặc là một cái con cảm biến khoảng cách đọc khoảng cách từ 0 đến 5 mét vân vân, thì các bạn sẽ đưa con số từ 0 đến giá trị cho nó phù hợp các bạn ha. Rồi thì có hai cách, đó là cái cách sử dụng cái công thức tam suất. Ví dụ như bây giờ chúng ta có thể tìm ra nhiệt độ bằng cách là dùng cái giá trị analog có được nhân với 100 và chúng ta chia cho 1023. Thì các bạn thấy nè, giả sử như các bạn đọc được tín hiệu analog là 1023 đi, thì 1023 ở đây nó sẽ đơn giản cho 1023 và còn lại 100, thì lúc này nhiệt độ sẽ bằng 100 tương ứng ha. Đó, chúng ta có thể thực hiện công thức tam suất. Thì để thực hiện công thức tam suất như thế này, trong Arduino nó sẽ có bộ toán tử cộng trừ nhân chia, chia lấy phần nguyên, chia lấy phần dư. Thì tôi sẽ giới thiệu cơ bản cho các bạn như sau ha. Thì trong Arduino bạn sẽ có 5 cái phần tử mà mình dùng để mình tính toán cộng trừ nhân chia ha. Thì ở đây là phép cộng ha, phép cộng. Rồi tiếp theo là phép trừ ha. Rồi tiếp theo là phép nhân là dấu sai như vậy ha, phép nhân. Tiếp theo là mình sẽ có phép chia lấy phần nguyên. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là ví dụ như bây giờ con số 5 mà chia cho số 3, thì ta dùng cái hàm chia lấy phần nguyên này, 5 chia cho 3 sẽ được 1 và dư 2, thì con số mà chúng ta có được sau khi thực hiện cái phép này sẽ là bằng 1. Còn đây là phép chia lấy phần dư, có nghĩa là ví dụ như chúng ta lấy 5 mà chia cho 3, thì cái kết quả này 5 chia cho 3 được 1 dư 2, thì kết quả trả về sẽ là 2. Đó, đây là cái toán học mà chúng ta có thể vận dụng ở trong lập trình Arduino ha. Các bạn quan tâm cho từ cái này ha. Đó, toán học. Rồi cách thứ hai mà trong Arduino nó đã xây dựng sẵn một cái hàm mà từ đó chúng ta có thể là chỉ cần lấy ra xài thôi ha. Thì giả sử như đây là cái biến mà chúng ta mong muốn để thu cái tín hiệu, thu cái giá trị sau khi tính toán ra ha. Thì cái hàm nó có tên là chữ map, và chữ map này là chữ map viết thường tất cả
ha. Các bạn bấm chữ map và mở ngoặc ra thì nó sẽ có 5 thành phần mà các bạn cần phải quan tâm. Cái thành phần thứ nhất đó là cái giá trị đầu tiên mà bạn đọc và bạn muốn quy đổi cái giá trị đó thành một cái giá trị khác ha. Đó, ví dụ như bây giờ các bạn đọc giá trị từ analog và các bạn muốn quy đổi cái giá trị từ analog này thành một cái giá trị nhiệt độ, thì analog này sẽ có hai cái giá trị thấp nhất và cao nhất mà bạn phải điền vô, đó là giá trị không của analog và cao nhất của analog là 1023. Và các bạn muốn quy đổi ra thành một cái giải tương ứng, ví dụ như bây giờ tôi muốn quy đổi ra từ 1023 này thành 0 đến 100 thì tôi điền 0 đến 100 ở đây. Đó, thì cái hàm tôi như vậy. Thì bây giờ tôi sẽ sử dụng cách 2 là cách đơn giản nhất ha, và chúng ta sẽ đi xử lý tín hiệu analog ha. Rồi bây giờ tôi sẽ mở cái phần code lên. Thì ở trong cái bài tập trước, cái code của chúng ta dừng ở đây ha, dừng ở đây. Rồi thì tôi giải thích lại cho các bạn ha. Thì trong cái code này chúng ta chỉ hiển thị được cái giá trị là cái số từ 0 đến 1023 ở trên cái màn hình của máy tính thông qua cổng serial port. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái hàm map để quy đổi cái giá trị analog này thành cái giá trị nhiệt độ từ 0 đến 1023. Thì bây giờ tôi sẽ tạm thời xóa cái hàm delay này đi. Rồi tôi sẽ tạo ra một cái biến có tên là nhiệt độ và bằng, và tôi sẽ đi thực hiện cái lệnh map mong ngoặc. Cái lệnh map này sẽ quy đổi cái giá trị mà mình đọc được này nè, mong muốn nè ha, đọc được. Rồi cái giá trị của thằng này nè nó sẽ nằm ở trong giải từ 0 đến 1023 và mình sẽ quy đổi nó về 0 đến 100 và kết thúc bằng dấu chấm phẩy. Rồi lúc này cái giá trị này bao nhiêu thì nó sẽ thay đổi tương ứng sang cái giá trị này. Thì bây giờ chúng ta sẽ in cái giá trị này trên màn hình để chúng ta quan sát bằng cách là dùng cái hàm serial.print và chúng ta mở ngoặc ra, nhỏ kép là chúng ta đặt là nhiệt độ 2 chấm và chấm phẩy kết thúc. Đây là in ra cái dòng chữ là nhiệt độ. Tiếp theo chúng ta sẽ in cái giá trị nhiệt độ mà tính toán được, serial.print ln, nghĩa là nó gì, sau khi in cái giá trị xong nó sẽ nhảy xuống cái hàng tiếp theo để cho in tiếp cái hàng này. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ in cái gì, in cái biến nhiệt độ này nè, cái biến nhiệt độ các bạn lưu ý ha, cái biến nó sẽ không có dấu ngoặc kép ha, đóng lại chấm phẩy và cứ 1 giây thì nó sẽ in ra một lần hai cái giá trị analog và nhiệt độ. Rồi bây giờ tôi sẽ đi tiến hành biến dịch và nạp chương trình vào cho Arduino hoạt động. Rồi bây giờ tôi sẽ biên dịch lại chương trình xem có lỗi gì hay không ha. Các bạn thấy là không có lỗi gì cả. Bây giờ tôi sẽ nạp chương trình vào cho Arduino hoạt động. Bạn thấy khi mà chúng ta nạp là đèn sẽ chớp ha. Rồi bây giờ tôi sẽ bật cái cổng monitor serial monitor lên. Và các bạn quan sát thấy, chúng ta thấy là cứ 1 giây thì sẽ in ra cái giá trị analog là từ 0 đến 1023 và quy đổi thành nhiệt độ từ 0 đến 100 độ C. Giờ tôi sẽ điều chỉnh cái biến trở về 0 để chúng ta quan sát cái sự thay đổi của nó ha. Rồi các bạn thấy là cái thời gian nó thay đổi cũng nhanh đúng không? Bây giờ tôi muốn 2 giây in lần cũng được ha. Tôi biên dịch lại, nạp vô, rồi 2 giây sẽ in lần ha, 2 giây sẽ in cái giá trị đọc được một lần. Rồi tôi tắt và tôi bật lại ha. Một giây ha, chỉnh 1 giây. Rồi sẽ bật monitor lên. Rồi bây giờ tôi sẽ điều chỉnh cái biến trở tăng dần ha. Rồi bạn thấy nè, nếu như tôi điều chỉnh tới con số là ở giữa đi, tức là 1023 chia 2 sẽ được là 511 thì nó sẽ nhiệt độ sẽ là gần 50 ha. Ví dụ 511. Đó, 511, 508, 518 thì là 50 ha các bạn ha. Bây giờ tôi sẽ điều chỉnh tăng lên nữa ha, xem như thế nào. Rồi, bạn thấy chưa ha?
Rồi bây giờ giả sử như bây giờ tôi không muốn cái chữ nhiệt độ này nó in ở dưới mà nó in liền luôn bên phải giá trị analog và giá trị nhiệt độ một hàng luôn rồi mới nhảy xuống, thì chúng ta sẽ chỉ cần là gì, tôi chỉ cần xóa cái dòng chữ L này đây, LN đây, chỉ cần xóa dòng này thì cái hàng này nó sẽ cho phép in, và cái hàng này sẽ cho phép in bên phải liền kề, in bên phải liền kề, in xong nhảy xuống hàng ha. Các bạn thấy là thêm chữ LN như vậy thôi nhưng mà nó sẽ làm cho cái chương trình chúng ta sẽ khác lắm ha. Rồi tôi biên dịch lại lặp lại cho bạn thấy. Rồi bật monitor lên, bạn quan sát ha, bạn thấy chưa đó, nhiệt độ dính liền. Bây giờ tôi muốn cho nó cách ra một xíu thì bây giờ analog thì tôi sẽ cách ra hai cách đó, thì tôi nạp lại nè, thì các bạn sẽ thấy nó sẽ cách ra hai cách, hoặc là tôi đánh một cái dấu ngang như vậy ha. Rồi quan sát lại các bạn ha, bạn thấy chưa đó, cứ là một hàng như vậy thì sẽ quay lại đó. Rồi cái thời gian mà xuất hiện cái hàng này thì do mình điều chỉnh đây nè các bạn ha, mình điều chỉnh đây ví dụ 2 giây ha, 2 giây thì sẽ làm cho nó chậm hơn, chậm hơn đó, 2 giây thì sẽ chậm hơn các bạn ha. Giờ tôi điều chỉnh biến trở, bạn thấy chưa đó. Đó rồi, như vậy là cái bài tập đi xử lý tín hiệu analog từ một con số đọc được của độ phân giải 10 bit 01023 thành cái giá trị là nhiệt độ, là độ ẩm, là chúng ta đã thực hiện xong rồi nha. Thì bây giờ trong bài tập tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn đi xử lý tín hiệu analog này để điều khiển các cái thiết bị ngõ ra của Arduino. Và bây giờ bài tập tiếp theo tôi sẽ dùng cái tín hiệu đọc được đi điều khiển 4 cái con LED một cách tự động mà chúng ta không cần phải tức là chúng ta điều chỉnh biến trở sẽ làm cho con LED sáng theo cái giá trị mình ta thiết lập ha. Rồi cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi và mời các bạn đón xem tập tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn các bạn.